Quỳnh đâu? Quỳnh về kìa à? Quỳnh về rồi kìa à? Ở trong Quỳnh có gì? Quỳnh ơi! Lấy cho em một tí nước, lấy cho em một tí nước. Đi thôi, lấy một tí đi thôi. Cả mấy kia ra ngoài kia cho em gấu chơi, ghi nó ra ngoài kia đi để mẹ làm việc. Ôi trời.